hiểu cái này, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Đây Hải đấy nhỉ. Thân váy cái đây vẫn vẫn lấy vẫn. Có đâu. Biết chưa? Hay lắm, hai con móc nhau. Đúng rồi, đánh ở trong này khán giả xem đấy. Đánh máy thoải đây. Cái này anh em xem thoải mái rồi. Quanh hết đây, quanh cái vòng này luôn cho nó trâu không chạy ra ngoài đây. À. Vụ ông mở rốt cơ nọ. Tôi ướt ra vào mà đó. Hết đường chạy rồi, bây giờ bắt buộc phải đánh. Không chạy được đây. Không chạy được rồi. Thằng nào thắng thua cứ đánh. Tí cá nó nhảy lên hết. Con này lên một sườn lên nhà. Kêu mà chúng ta để yên rồi em nhầm ăn luôn à? Khẩu đâu có nhắn mà. Con bao nhiêu luôn thôi. Con nhất này mà nuôi không cho đánh nhỉ? Con này nuôi không cho đánh nhỉ? Thời gian lâu. Bé này cho đánh. Đúng 1 năm thì không cho đánh vào mắt. Vào rồi. Vào mắt thật. Vào rồi. Vào mắt đây. Vào mắt rồi. Quả đấy vào mắt thì sao ạ? Vào mắt rồi. Chưa vào. Chưa vào. Ra ngoài thế vào đây thì anh Định ơi. Chưa vào. Thế vào đấy. Khả năng ra ngoài vào thật. Ô, chắc có lòng phát về đây. Nó chạy rồi. Chơi điểu quá. Tôi muốn chơi chỗ hẹp thế này. Châu này chạy. Hay lắm. Nguyên này thế là mà nên. Thế thì tôi lì nghe Chắc thế nào. Nằm lâu à? Ui. Một cú à nó. Cái này một từ như này một. Mọc cờ vậy. Ô nó mặc phát đấy rồi, ê đấy. Trận cầu đánh quá hài anh em ạ. Đánh ở trong ao rồi. Hay lắm. Chưa biết thằng nào chạy rồi. Chưa biết được. Chưa biết được. Xin đủ. Không biết đâu. Đúng rồi. Còn nhất con lại thấy hơn đấy. Hay lắm em ơi. Tôm ảnh chóng nằm lấy nó. Có chơi thôi rồi. Thôi rồi, giờ không biết con nào ăn con nào. Kiểu này nó không mệt mấy. Nhưng mà con nhất. Ui rồi ôi. Không thấy nhau giờ mới thấy. Hay lắm, đánh ở ngoài không đánh, thích đánh ở trong này à? Như vậy con này. Thế là cái cơ hội đó rồi hình. Xin đu đấy. Không biết con nào đâu. Phải đấy. Xin đu đấy. Lính o tang rồi nó, qua mà vẫn lên rồi, tôi thấy lên này. Tôi nhà chạy thôi. Khả năng tình hình này là nhà sẽ chạy thật đấy anh em ơi. Không biết là con nào báo hay không báo là không thấy rồi. Không thấy chim à? Hòa nó đó đi tang con nào. Đi tang. Mấy tôi không biết đâu lo bài hay gì vậy trời. Không lo mày. Hay nhá. Hay còn đánh quá hay. Đánh ở ngoài chắc là chạy lâu rồi, chẳng qua trong nước cho nên là chưa chạy. Hay đấy. Ôi chạy rồi. Chạy ơi. Chưa chạy. Cứ quay đi. Chưa chạy. Các bố rơi hết vào ao rồi. Điện thoại đâu? Điện thoại sau nằm mắt gì đâu? Ôm vào. Các bố rơi vào rồi. Kể ra tên nó là phải đâu?
Cây đó ra cho cái nào. Cái răng vào. Siêu. Ui, Tiếng quan. mất cút đây đây. Đấy. Thằng con đó mày đi thầy. Ơi. Chưa phần thắng bại kia cháu, kia. Kia đâu mà. cái này bị to đây mà này này. Đi đâu đây? Lại quay lại đánh rồi. Lại đánh với khô. Ra khô ra đánh rồi. Khôn lắm. Sân nhà bắt đầu đánh rồi, sân nhà to nhiều. Hay lắm. Ra ngoài sân nhà đánh rồi. Sân nhà to hơn nhiều anh em. Quá nguy hiểm cho trận cầu siêu kinh điển, các bác rơi vào ao hết rồi. Quá căng thẳng anh em ơi. Trận cầu quá hay. Sân nhà với sân khách này cũng ghê đấy. Nhà chắc chắn là khá là lì rồi. Nhà rất lì. Tốt nòng chem lạ đó. Cũng móc ai thôi. Nhà móc tốt thế nhở. Móc. Khách cũng đang móc. Khách đang móc. Nhà rất là lì. Nhà rất lì anh em ơi. Nhà quá lì. Khách móc. Cố lên em ơi, cố lên em ơi. Cố lên. Cố lên. Quá ghê. Chưa vào mắt được. Quá hay. Jack mi rồi. Wow, không phải xếp hẳn nhét đầu. Cô vào hôm nay tôi nó. Tránh ra. Xuống, đi xuống. Mày phải hai cung cho chọi cho anh. Chưa biết con nào. Khách cũng là ngày tí. Khi này với sướng này vào phòng với sướng này. Hôn đi. Khách nhỉ? Trang vậy. Cái này mới gọi là đánh ấy này. Cho non nhưng mà đánh rất hay nha em nhá. Cho non 6 răng anh em nhá. Con sân khách 8 răng rồi. Cố đây. Sân nhà 6 răng thôi em ơi. Cố đi. Số đi. Quan cho con câu lại này. Chưa gỡ được cả đòn. Con sân khách mà thua thì xác định là Jack đi nha em nhá. Tầm này sân khách đánh là cũng hay rồi đấy. Thắng thua là cũng hay rồi, chuyện này không phải nói rồi. Chưa tháo được gỡ được rồi đâu. Hay lắm. Hay lắm. Vào một tí rồi. Ép nhau rồi. Ép nhau.
Lại móc. Các con gầy anh em ơi. Các con ở bên tay trái anh em nhé. Các là con bên tay trái này này. Châu khách này đuôi đúng đẹp hết. Cho khách vẫn còn vài Nếu mà đuôi cầm lắm. 30 phút mới biết được này. Nhưng mà con này thì con khách ăn đấy. Không làm em ơi, vội quá không làm. Lắm. Hay. Hay lắm. Đúng kiểu đúng gu luôn rồi đấy, anh em đánh thoải mái đấy. Đánh 30 phút cho anh xem nào. Đánh đi. Tí lại xuống ao nữa cho mà xem. Hay lắm. Nhà chắc chắn là khá là lì rồi. Nhà kiểu gì cũng lì. Pháo rồi. Xí dụ. Ôi rồi ôi, quả này mà sân khách Các thắng là con gầy này anh em nhá. nhiều tiền đấy. Xí dụ. Các là con gầy này nhá. Xí dụ. Nhà béo. Đá cao nổi á. Nó nắp rồi đấy. Xí dụ. Các rất là lì. Trong ao nhà chạy rồi. Trong ao là nhà chạy rồi. Nó tức quá ra ngoài nó mới đánh nhé. Nhà bắt chết rồi, xí dụ, nhà bắt chết rồi, xí dụ, nhà bắt chết rồi, Đánh tầm nó đi. Tí lại có người rơi ao cho xem. nhà bắt chết rồi, xí dụ, Mẹ con đi đâu? Mẹ con về đâu? Cách cũng lì. Con nghe lũ sụp à. Ngoan mà. Nó gừng lộng. Cách tấn công. Ôi không phải đâu. Lại vào, khả năng lại vào. Tầm bao đâu, tầm cuốn bao đâu ha. Khả năng lại vào ao rồi đấy. Ra ao rồi chạy luôn. Ra ao một lần chắc là chạy thật. Chạy luôn. Ôi, ôi vào con ra rồi, ra ngoài rồi. Nhà đi rồi. Cái này nhà. Cách khá là lì anh em ạ. Cách vẫn đang bấy đuôi như gì luôn. Nhiều mà. Cách tấn công lắm anh em ạ. Cách tấn công khá là hay. Không đủ tiền không quay được. Khả năng lại vào ao rồi. Lại vào ao rồi. Lại vào ao rồi. Ô chạy rồi, chạy. Chạy. Chặn đi, cháu đi. Chưa hó rồi. Nhà ăn nhá. Khách ăn nhá anh em nhá. Khách ăn nhá. Chào anh em nhá. Khách ăn rồi nhá. Khách ăn rồi nhá.